Today is the first instructional talk for the year 2018, and a regular talk. Đầu tiên chúng ta bắt đầu lại cái lớp thiền của 2018. And that's after a 8-9 weeks stop. Tại cuối năm mình mới làm xong cái thiền thất. And let's see, it's the first of the year, so how have you been? And you have any questions? Hỏi quý vị có khỏe mạnh không? Và quý vị có thắc mắc gì không? Very good. We're warming up already. Càng ngày nó càng nóng máy. Okay. Let's see. What shall we talk about today? Nếu mà nói gì bây giờ? Besides the rain, we are finishing our roof over there. Cái nóc nhà bên kia sắp xong rồi. So it took almost over a year, gần cả năm làm mới xong. And cái nóc nhà, just the roof, took us a year. Maybe next we should be able to. I hope to be able to start our teaching Chan over there. Mình có thể bắt đầu với lớp thiền bên kia. Probably it takes another I'd say 6 months, chắc 6 tháng nữa. Okay, to be conservative, trung bình như vậy. Because we're starting on our bathroom remodeling. Ta bắt đầu sửa cái phòng tắm lại. We're enlarging the women's bathroom, làm cái phòng tắm bên phụ nữ nó rộng hơn, so that we can accommodate more people and then have a handicapped, can handle handicapped people, và có thể phòng tắm cho mấy cái người mà đẩy xe, ngồi trên xe lăn. Okay, so that's always a wish of mine that finally we have something for handicapped people. Trước giờ tôi muốn có cái gì cho mấy người đẩy xe lăn mà không có làm được. Bây giờ có cơ hội như vậy. Okay. And so with over there, we will then move our Chan classes to over there. Khi nó xong rồi, nội trong 6 tháng mình sẽ dọn cái lớp thiền mình qua bên kia. Alright, where it's more accessible, dễ tới hơn và dễ tìm ra được hơn. Alright, and we are also preparing to go to South Korea. Chúng tôi cũng đang chuẩn bị để mà đi qua bên Nam Hàn. Okay, to propagate Chan, để bắt đầu dạy thiền bên kia. We've been requested by a few temples to go there. Có một cái số chùa bên kia họ mời chúng ta qua, thỉnh chúng ta qua. And it's rather unusual because I don't speak Korean. Thầy không nói tiếng Đà Hàn. And yet from listening to Shana description of what we do over here, they really like our Chan approach. Thì nghe nói về cái cách mà chúng ta luyện thiền bên này đó, thì họ bên kia họ rất là thích. Even though the Koreans, I find that to be very proud of themselves. Người Đà Hàn họ có cái tự tin cao lắm. Okay, so for them to invite us over, it's rather unusual. And họ thỉnh mình qua như vậy là chuyện rất là lạ. Okay, so with this year here, we hope to be able to extend the reach of our Chan. Thành ra cái đó là cái tượng trưng cho cái mục tiêu chúng ta ngày 5 năm này, là bắt đầu mình truyền bá cái thiền môn thiền tông mình nó rộng hơn một tí. Okay.
because I've been teaching Chan for 12 years, đã dạy thiền hơn 12 năm rồi. And I reluctantly started. I started reluctantly because I was never taught how to teach Chan. Lúc đầu thầy dạy thiền thầy miễn cưỡng lắm, mà tại vì không ai dạy thầy cách dạy thiền hết. In particular, what we're practicing is the Wei-yang lineage type of Chan. Tại vì cái thiền ta tu đó, cách huấn luyện tiếng thầy dạy cái gì đó là cái dòng thiền của quy ngưỡng, and we go hardcore. Mà chúng ta tu khó, tu gắt gao. We never were shy about our Chan methodology. Trước giờ chúng tôi không có ngần ngại về cái chuyện này. We started out by asking you to do something that's difficult to do. Cái khó khăn ở chỗ nào là tại khuyến khích cái việc làm cái mà cái việc làm không được, làm rất là khó khăn. Okay, and with that, if you're able, if you're willing to do something that's more difficult that you don't normally do, then that's truly the beginning of the Chan training. Một khi một cái vị phát tâm mà muốn sẵn sàng làm cái mà mình không muốn làm, cái mà mình không chịu làm, thì cái đó cái thiền là bắt đầu sự huấn luyện của thiền. In a Wei-yang lineage, that's what we do. Cái dòng quy ngưỡng nó như vậy đó. Okay. It's the first Chan school that was formed in China. Đây là cái dòng thiền đầu tiên, tông đầu tiên mà được thiết lập bên Trung Hoa. And it sets a very high bar. Và cái phương pháp họ rất là cao. And therefore I noticed that after my late master, Chinese Master YongHua, thầy tí sau khi mà ân sư của thầy đó bỏ ra đi rồi đó, viên tịch rồi đó, few his disciples teach this type of Wei-yang training. Ít người đệ tử mà dòng quy ngưỡng của ngài đó, mấy người đệ tử họ Hằng của họ đó, họ dạy cái phương pháp này. Because officially, if you want to learn about the proper Dharma, tại vì nói về cái trên chính thức á, là cái vị muốn học về chánh pháp đó, they are in charge of safekeeping of Master YongHua's teachings. Họ phụ trách đó là giữ cái pháp của ngài Tiến Hóa. And among them there is the second patriarch. Trong cái nhóm đó có nhị tổ. Okay. And he's also very knowledgeable about the Wei-yang Chan school. Và nhị tổ đó đương nhiên là một cái tổ sư dòng thiền luôn nữa. All the patriarchs are very proficient in Chan, training. Tất cả những vị tổ sư trong Đại Thừa chúng ta đó đều là biết về cái thiền tông này. Because they all accomplished the Chan Dharma already. Tại tất cả những tổ sư bên chánh pháp đó, họ đều là đã thành tựu pháp môn thiền rồi. In other words, let's not beat around the bush for the newcomers. It's meaning that they are all aligned. Okay, through Chan. Thường những cái tổ sư như vậy họ đã đắc đạo nhờ cái pháp môn thiền. Okay, so typically, if you want to learn about the proper Dharma, then you should go over there because that's the safest place for you to learn. Then đúng theo như cái vị đúng trên cái lý thuyết theo cái truyền thống đó, thì quý vị muốn học cái chánh pháp nên qua bên phía bên kia mà học. Okay. Tại cái dòng là cái dòng chánh pháp. They are the guardians and they are in charge. They are responsible for propagating the proper Dharma. Họ phụ trách cái việc truyền bá của cái chánh pháp. Proper Dharma, for you don't know, it includes the Chan school.
cái chánh pháp nó bao gồm luôn cái thiền tông trong đó. Alright. And but for the last 20 years, I noticed, thầy để ý trong 20 năm qua, his disciples really haven't taught the hardcore, the quintessential approach to Chan in our lineage, our Weiyang lineage. With my master is a patriarch. Thì thầy để ý trong 20 năm qua đó, sau khi ngài Thiện Hóa viên tịch đó, những đệ tử của ngài này thiệt ra không ai dạy cái phương pháp thiền tông quy ngưỡng này hết. Mặc dù chúng tôi đều là đệ tử của dòng quy ngưỡng hết. Okay. The second generation, the Wo generation, the Heng generation, that's my master called us, named us, is actually have been trained in a Weiyang lineage. Thì chúng tôi cái đời thứ nhì này qua sư Mỹ này đó, là cái đời quả, đời hằng đó, đều được huấn luyện về cái pháp môn thiền này. Okay. All right. So that's when I started teaching. I decided to go to the quintessential Chan approach, Chan training of the Weiyang lineage. Thầy bởi vậy lúc bắt đầu dạy đó là quyết định là dạy theo cái tông chỉ của dòng quy ngưỡng. Okay. Meaning that you start out with teaching you about sitting in full lotus. Chúng tôi bắt đầu bằng cách rất giản dị là dạy quý vị về cái phương pháp kiết già. Okay, full lotus. You cross your legs, and of course, not all of you are able to do that. Thì đương nhiên bắt đầu bằng dạy kiết già là không đâu phải ai cũng làm được. Okay, but the point here is that everyone can do it. Mặc dù làm không được nhưng đều ai cũng làm được. It's not easy, but you can train. Okay, thành ra mặc dù nó khó khăn nhưng đều ai cũng luyện được hết. Everyone. The last 12 years of teaching Chan, every single student who went through our training, 12 năm qua thầy dạy cái phương pháp thiền này đó, bất cứ mọi người mà sẵn sàng huấn luyện theo như vậy, they all are eventually able to get into full lotus. Thành mọi người đó, tất cả mọi người đều có thể vào kiết già được nếu như họ sẵn sàng huấn luyện. Okay, that is right there. Right there is one aspect of the Weiyang Chan, the Chan we're teaching. Đó là một cái khía cạnh đặc sắc của cái thiền mà chúng ta tu. Okay, you set a goal. Mình đào một cái mình đề cái gì đó, mình chọn cái một mục tiêu. The goal is to try to get into full lotus. Bắt đầu mục tiêu mình nó khó. It's a difficult goal for most of us. Cái mục tiêu nó khó, mục đích nó khó. Okay, but it's part of the Chan training. Yeah, right. Cái thiền, huấn luyện thiền is to try to do something that is not easy to do, that you don't want to do. Thành cái phương pháp luyện thiền, cái căn bản đó là cái việc học đầu tiên hết là tập làm một cái gì mà nó khó làm, mà mình không muốn làm. Okay? Whereas the typical approach of the the other Chan teachers, đại đa số những người thầy dạy khác đó, okay, thầy thiền sư, mấy thầy dạy thiền khác đó, they prefer to have you enjoy your meditation experience as part of the training. Cái chủ trương của những cái vị dạy thiền khác đó, thì họ nói là cái vị thiền đó phải cảm thấy khoái lạc, cái sung sướng thì mới gọi là thiền. Yes or no? Quý vị đồng ý không đồng ý? No? Okay.
Because you work so hard all week already. Tại vì cả tuần làm việc khó khăn, mệt nhọc rồi. And then on Saturday morning, sáng thứ Bảy, you have to get up early, còn phải dậy sớm nữa. Okay, and you come to Chan class tới học thiền. And what happens? We make you suffer. It doesn't make sense. Rồi sáng phải dậy sớm, thứ Bảy phải dậy sớm, rồi lết cái xác mình tới đây, rồi làm cái gì? Chúng tôi hành hạ đày đọa cơ thể của quý vị. Alright? It doesn't make sense. So, it's not for everyone. Thành ra cái thiền này không phải ai cũng làm được. Okay. So, but in the last 12 years, 12 năm qua, the people hung in there, những người mà chịu khó làm đó, they find Chan training a lot more rewarding, a lot more pleasurable than the other approach. Thì họ mới thấy, những người mà kiến vị còn lại đã chứng minh cho quý vị thấy đó, cho mọi người thấy đó. Nếu như quý vị theo cái phương pháp luyện như vậy đó, thì cảm cái sự khoái lạc quý vị nó lớn hơn và cái lợi ích nó lớn hơn nhiều. Okay, so that is our Chan approach. Cái đó là cái tinh thần của thiền của cái chùa chúng ta. Okay, and to the credit of our Korean colleagues, and thầy thấy the khen là bên người Đà Hàn. Okay, we have one who came and participated for 7 weeks of Chan Qis and 1 week of Fo Qis. Năm ngoái đó có một cái cô Đà Hàn đó tới tham dự cái 7 cái tuần thiền thất của mình, còn một tuần Phật thất luôn nữa. So she was here for 8 weeks full time, ở đây 8 tuần liên tiếp. And I can see that she's representative of many Korean monks I know. Thì cô đó rất là đại biểu cho nhiều người sư Đà Hàn mà thầy biết. They really are very devoted to their practice. Tu hành rất là có nhiệt tâm. Okay, but they don't have the proper training. Họ thiếu cái phương pháp. I talked to them and I looked at their training methodologies. Thầy nói chuyện với họ, thầy nhìn cái phương pháp huấn luyện của họ. And I realized that they're a little bit slightly off the mark. Họ lệch một tí. Họ bị thiếu cái nó chưa tới nơi tới chỗ. For example, ví dụ. What's an example? Ví dụ thiền trì thấy cái là lệch chỗ nào? First thing immediately, they do not emphasize full lotus. Đầu tiên hay là họ không có nhấn mạnh cái kiết già. Full lotus is the secret of Chan, of Chinese Chan. Cái kiết già là cái bí mật của cái thiền tông người Tàu. Cái thiền tông và chánh pháp là phải kiết già. If you want to practice Mahayana meditation, when you practice Chan, full lotus is the basis of that, for you to go all the way. Quý vị mà phải dùng cái tư thế kiết già mới có thể đi tới nơi tới chốn luôn. If you don't, our highest level of attainment in Chan is the fruition of Buddhahood. Trình độ cao nhất mà quý vị có thể đạt được trong cái thiền tông đó là cái Phật quả. And
and the foundation of that is a full lotus. Và cái nền tảng cái đó là cái tư thế kiết giặc. The Buddha, when he started at the age of 6 or 7 to meditate by himself, Đức Phật khi ngài lúc con nít mới 6-7 tuổi thôi bắt đầu ngồi thiền. No one ever taught him how to meditate. Không ai dạy thiền hết đó. Okay, so his father was a pure rice king. Ông cha là Tịnh Phạn Vương. And it's back then in India, in his country, it's an agricultural society. Từ xưa đó là cái xã hội là xã hội nông phu, okay, nghề nông, okay, agricultural society. Unlike today where we have industries and manufacturing, back then you plant and you hunt and you conquer, you invade other countries to get more wealth. Đời đó là cái vị trồng trọt này, hoặc là đi săn bắn này, hoặc qua xâm lăng nước khác để mà lấy tiền. Okay, you become richer by invading other countries. During the harvest time, lúc mà mùa tới mùa hai lúa, so the whole country was out in the field, and harvesting, and they had a real good harvest. Thì họ hái lúa, rồi nó mùa cái hạt gái, cái gặt hái rất là tốt, được mùa lắm. So they were preparing to have a festival, harvest festival. Thì đời xưa đó họ có một cái lúa mà tốt như vậy đó, thì họ có một cái gì đó, có cái what's festival in Vietnamese? So có một cái lễ hội để mà mừng cái được mùa. And so the royal family went out there as well. Thành ra cái gia đình hoàng tộc đó cũng ra đó tham dự. And they brought along the crown prince, so đem theo hoàng thái tử Tất Đật Đa. And at that time he was 6-7 years old, hồi đó 6-7 tuổi. Okay, so only has quite a few years to go. Nó còn vài năm nữa ông boss này mới tới cái trình độ đó. And so all the nurses who were watching after the crown prince snuck away, thinking that the crown prince was sleeping. Thì mấy cái cô mà tỳ nữ đó theo canh chừng thái tử đó mới chạy ra ngoài lén, đứng trên đồi lén nhìn xuống, nhìn thấy cái cảnh vui ở dưới. And the crown prince simply opened his eyes, walked away, and went to a quiet place and sat down and meditated. Thì thái tử mới không thấy ai, mới mở mắt ra, mới đứng dậy tới cái gốc cây ngồi xuống và bắt đầu ngồi thiền. And he sat down and meditated. Và ngồi xuống. And he got into full lotus right away. Okay, và kiết giặc ngay lập tức. No one ever taught him. Không ai dạy thiền hết đó. Yeah, you better pay attention, young man. Yeah. Pressure. It's a lot of pressure. Yeah. In our lineage, okay. Cái dòng mình nó có nhiều cái áp lực dễ sợ lắm. Okay, if the Buddha can do it at the age of 6 and 7, look at yourself. Okay, thấy không? Đức Phật á mới có 6 tuổi đã ngồi được kiết già, thì quý vị nghĩ sao? Quý vị có cái lý do mà không ngồi được không? Think about it. You're a lot older, a lot better, a lot more experienced, a lot smarter and wiser. Yes? Cái gì đương nhiên là phải tiến bộ hơn nhiều. So the norm, the standard is full lotus. Thành ra ngồi thiền là ngồi kiết giặc. And you train it, and of course at first it's difficult. Đương nhiên lúc đầu nó khó khăn. Okay? For most of us it's difficult. For me, the first time I got into full lotus, I lasted 2 minutes. It's too painful. Lần đầu tiên mà thầy kết kiết già một cái là ngồi được có 2 phút, chân nó đau quá chịu không nổi. Okay.
And the monk Ẩn Tở, his disciple, thì cái ông đệ tử ngài Thầy Hoa, thầy Hiền Đức, thì nhìn chừng thầy cười khà khà. He said, you have some blessing, but it's difficult for you, isn't it? Nó nói thầy, cái này ông có phước rồi, ông mới vào được kiết già, nhưng đều có vẻ nó khó khăn với ông phải không? So because he's laughed, I said, I'm going to get in full lotus. I will sit longer than you one of these days. Ông cười như vậy, thầy mới nói, trong bụng thầy mới nói, tôi nhất định đã ngồi kiết già cho được, một ngày nào đó tôi sẽ ngồi lôi hôn ông cho ông coi. Lúc đó ông dám cười tôi nữa. Then let me see if you can dare laugh at me. Okay, that's a spirit. If it's difficult, go for it. Overcome the difficulty. You can do it too. Thầy, cái đó là cái tinh thần của thiền chúng ta đó. Nó khó, mình hiểu, mình làm thôi, ngày đó mình sẽ làm được. Okay, it's doable. Anyone can do it. Tất cả mọi người đều có thể làm được. Okay. And so this young boy here, 6 years old, well, not him, 6 or 7 years old, and he can get in full lotus without any guidance. Một đứa bé, thái tử Tất Đạt Đa đó, mà mới có 6-7 tuổi mà ngồi được kiết già ngay lập tức. And he got in full lotus and he entered samadhi. Và nhập định ngay lập tức. Okay? And when he entered samadhi, he reached second dhyana on his first trial. Và nhập kiết già như vậy mà nhập được nhị thiền ngay lập tức, ngay lần đầu tiên mà làm. Okay? So if a boy can do it, so can you. Yeah. Okay? Remember that. Yeah. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. You can do it too. Thành thầy đang ngồi sọ đứa em bé 1 tuổi này. Okay. Nói nó là con thầy làm được đó. We give you 5 more years to train. Any question? And if you get in full lotus, okay, it's painful. Ngồi kiết già là đầu nó đau. Yes. Master, so was the Buddha meditating from the time he was a child up until the time he gave up his prince kingdom? We don't know. The only historical fact we have is from our sutras is that he got into full lotus at the age of 6 or 7. Câu hỏi, the question is, was he meditating regularly until he left home life? Probably not. Câu hỏi là lúc đó thái tử có ngồi thiền mỗi ngày cho tới khi mà thường xuyên cho tới khi mà xuất gia là không? Thì nói chắc là không. Okay. Why not? Tại sao như vậy? Why not? Tại sao không ngồi được? Anyway. Unlikely he can do that. Khó, chắc là không được đâu. Why not? Too many obstructions. Cản trở nhiều quá. What kind of obstructions? Cản trở chỗ nào? Too much wealth, material wealth. Material wealth, nhiều tiền quá. Meaning too much good food. Đồ ăn ngon quá. Okay. What's obstructing him? Ai cản trở cái việc ngồi thiền của thái tử? What are the obstructions? Anyone? Excellent. Who said that? Okay. Vuja. The biggest obstruction is a king, the king father. Because the king father was afraid that the crown prince would leave the home life and cultivate. That's why he did everything in his power to distract the crown prince. Tại vua cha Tình Phạn Vương đó, rất sợ thái tử xuất gia. Thành ra ngài dùng đủ tất cả cái phương tiện dụ thái tử để thái tử không có tu. Okay. So
in general, for you to be able to meditate, ta nói cách khác, nếu quý vị có thể ngồi được, it means that you have a certain level of support before you can cross your legs. Nói cách khác, quý vị phải có được cái sự ủng hộ, có cái sự bảo vệ, quý vị mới có thể ngồi được kiết già, ngồi thiền được. For you to meditate, it requires you to have a certain level of blessings and a certain level of protection before you can do that. Nói cách khác, chúng ta mà có thể ngồi thiền được là tại vì có cái phước báo, và cũng tại vì nhờ có cái sự hộ trì mới có thể ngồi được. Okay. But the nice thing about it, như nó ngược lại, the good things about it is that after the crown prince was able to sit into full lotus and enter second dhyana on his first trial, tại vì cái đặc biệt ở chỗ này, một khi mà thái tử Tất Đạt Đa mà đã ngồi được kiết già và đã vào được cái nhị thiền, guess what happens? He experienced the kind of pleasure that he cannot experience otherwise. Một khi mà làm được như vậy đó, Ngài cảm thấy cái khoái lạc mà không có cái cách nào khác mà có được. You may have a lot of money, you may eat very good food. Quý vị có thể có nhiều tiền. You have a lot of money, therefore you can go and travel to your heart's desire. Có nhiều tiền, có thể đi du lịch. Anyone likes to travel? I love to travel, but I don't have enough money. Ngài muốn du lịch lắm mà không có đủ tiền. Okay? I have to wait until people ask me, invite me, then I use it as an excuse to travel. Thì phải đợi người ta thỉnh mình mới có quyền du lịch được. What else do people do with money? Có tiền quý vị làm gì nữa? I've told that some people who are rich would fly to Europe, to Paris for shopping. Okay. Có những người ta có tiền, ta bay qua bên Âu Châu, Ba Lê đó để mua sắm. Okay. Or they fly to various parts of the world to go to a nice restaurant, hoặc là rủ nhau bay qua máy bay qua để mà ăn tại cái tiệm ăn ngon. Alright. So all these sensual pleasures, và cái tất cả những cái khoái lạc của cái vật chất đó, okay, we can all buy it with money, okay, mình có thể bỏ tiền bạc mình mua được, but all the pleasures you experience are so-called sensual pleasures. Tất cả những cái khoái lạc đó, cái dục lạc đó là cái dục lạc của cái thân thể mình. It's all the physical pleasures you experience. Okay? Whereas the pleasure you experience from your meditation, nó khác biệt, nó khác ở cái khoái lạc khi quý vị thiền là chỗ nào? The pleasure experienced through Chan meditation is mental. Cái khoái lạc của thiền là khoái lạc của cái lý trí. Okay? The mental pleasure through meditation is not something that you can reason. You can use your mind to attain. Những khoái lạc của lý trí quý vị nó không thể nào dùng cái lý trí quý vị mà tạo ra được. You need to do it through meditation. Có thiền mới làm được thôi. Okay? Why is that? Tại sao vậy? Tại có thiền mới làm được. Why is that? Tại sao vậy? No one knows. Mấy người theo thiền, học thiền có thể hơn 10 năm cũng mắc đơ ra. People have been learning chant from me for 10 years now, close to 10 years now. They just,
I don't know. Why not? Yes. Can you repeat the question? The question is, for sensual pleasures, okay, you can buy it. You can purchase it. But for the pleasures from meditation, it's called mental pleasure. You cannot. What was the question again? You cannot use your mind to derive it. Quý vị không thể nào dùng cái trí quý vị, cái óc quý vị mà hưởng được cái lạc là được. Lạc của cái tinh thần, của cái tâm thần. The mental pleasure you experience through meditation cannot be arrived, cannot be obtained with your mind. Cái khoái lạc của tinh thần quý vị đó, nó không thể nào dùng cái trí quý vị mà đạt được. It's not possible. Why not? Tại sao vậy? You cannot imagine it. Không thể tưởng tượng được. That's correct. Mình không thể tưởng tượng được. What else? What's wrong with imagination? Tại sao tưởng tượng nó thiếu chỗ nào? Excellent. The internal pleasure has to come from inside of you. It cannot come from outside. Cái thiền lạc của quý vị có đó, nó từ ở trong nó ra, nó không thể từ ở ngoài vào tới được. Okay. Your imagination is still, cái trí óc tưởng tượng quý vị vẫn là dục lạc. It's still external pleasure. Cái óc tưởng tượng quý vị vẫn là từ cái giác quan. It still comes from your senses. You can imagine the pleasure yourself. Mình có thể ngồi tưởng tượng cái sung sướng được. Yes or no? Okay? The pleasure you experience, your sensual pleasures, can come from your imagination. Cái dục lạc cái vị có đó có thể từ cái óc tưởng tượng cái vị tới. Yes? For example, ví dụ, what's a good example of that? Một cái ví dụ, ai cho thầy một cái ví dụ đó được không? That you have sensual pleasures from your mind. Cái dục lạc từ cái óc tưởng tượng cái vị, from your imagination. For example, ví dụ, yeah? Ever have a dream? Có bao ai mơ? And you dream that you're eating this fantastic food you have a craving for. Mình mơ mình ăn một cái đồ ăn mà mình mê, mình thích dễ sợ. Yes? And you can taste it, you can smell it. Yes? Một cái đồ ăn, for example, we Vietnamese love phở. Nam nhân tôi thích ăn phở. Mà lúc mà mơ phở mà rõ ràng còn ngửi được cái mùi thơm. You can smell in your dream the smell of phở, the taste of phở. Mình có thể mơ thấy được cái mùi thơm của nước phở và cái phở nó ăn ngon miệng chừng nào. Yes or no? That's come from your imagination. Đó từ cái óc tưởng tượng cái vị ra đó. Is that clear? Whereas chant bliss comes from inside. Cái thiền lạc nó từ phía trong nó ra. Which part? Cái ở trong chỗ nào? Where is the inside? Inside what? Ở trong của cái gì?
Hmm? The soul. What's the difference between the soul and the mind and your imagination? Cái thần thức của quý vị thay vì cái trí của quý vị. Yes? I'm not sure I understand, but it sounds good. Let me deliver you from your suffering. Thầy giúp đỡ cái giải thoát cái vị. The pleasure you experience through meditation, cái sung sướng quý vị có khi quý vị thiền, comes about because nó quý vị có thể hưởng được tại vì because of what? Because your mind stops working. You stop using your mind. Cái lục lạc đó nó có được là tại vì chỉ có vì khi nào quý vị ngừng suy nghĩ thôi. Let me repeat. You cannot experience the pleasure, chance bliss, unless your mind stops. You stop thinking until your mind stops functioning. Cái dục lạc nó không chỉ có vì quý vị ngừng cái suy nghĩ lại. When you stop thinking, your mind stops working. Cái tâm quý vị nó ngừng làm việc. It's at rest. Nó nghỉ ngơi. And that's the only chance it has when you're awake. Lúc quý vị mà mở mắt thức tỉnh rồi đó, thì trong ban ngày, trong cái thời gian thức tỉnh đó, óc quý vị nó luôn muốn làm việc. When you're awake, your mind is always working, isn't it? My mind is, I don't know about yours. Để mở mắt ra suy nghĩ lung tung. As soon as I open my eyes, I start thinking about east and west, north and south, good and bad. Buổi sáng mở mắt ra một cái là nghĩ tới đông tây nam bắc, ngon dở, tốt xấu. Yes? Okay? So your mind is constantly revving, it's constantly functioning, and therefore during the day we have no rest. Thành trong ngày mình không thể nào nghỉ được, unless cái tâm không nghỉ được, unless we take a nap, trừ phi cái vị ngủ thôi. So the only time that the mind has a chance to rest. Cái lúc mà duy nhất mà cái óc quý vị nó có cơ hội để mà nghỉ là lúc quý vị ngủ. Yes. When we're sleeping and we're dreaming, is our mind still working? No. It's part of the mind. That part of the mind is still working. Okay. That is why sleeping is not as good for your mind to rest than meditation. Khi quý vị ngủ mà mơ đó, là cái phần mơ quý vị thấy được do cái óc quý vị nó làm việc. But your dream, even when you're dreaming, your mind is operating at a much lower level. Lúc quý vị mơ đó, óc quý vị nó làm việc ít hơn nhiều. Okay? Vì vậy, thầy nói quý vị, vì vậy á, thay vì ngủ mà quý vị thiền nó tốt hơn là ngủ. That is why instead of sleeping, you meditate. It's even better, okay, for you. But your wife will complain. Đều quý vị làm như vậy, bà vợ sẽ cằn nhằn. All right? Yeah, don't worry about him. He's very well fed. He's just drawing attention to himself. Quý vị đừng nghĩ là cái cặp vợ chồng này hành hạ đứa con họ đâu. Nó coi nó như là Phật sống vậy đó. Nó có nhiều người nó thích người ta chú ý. He wants to make a fuss to get more attention. That's all. All right. Makes you wish that you have a girl instead of a boy. All right. So
So the fact that we ask you to get into full lotus, to train yourself to get into full lotus, and những tôi khuyến khích quý vị luyện kiết già. Even though it's difficult for you to do, nó khó. But the fact that you try and you work at it, vì quý vị cố gắng và quý vị tiếp tục theo đuổi, it makes it a lot easier for you to put your mind at rest. Vì cái khó khăn đó, nó giúp quý vị, óc quý vị nó nghỉ ngơi dễ dàng hơn. Much easier for you to get into samadhi. Nhờ như vậy quý vị dễ nhập định hơn. Okay? And when you are in samadhi, lúc quý vị nhập định đó, you are at a deeper level. Your samadhi is much deeper. Và nhờ quý vị, cái định quý vị ngồi kiết già, cái định quý vị nó sâu hơn nhiều. That's what happened to the Crown Prince Siddhartha at the age of 6 or 7. Lúc đó cái chuyện xảy ra với ngài Thái tử Tất Đạt Đa lúc mà 6-7 tuổi đó. He was able to enter second dhyana, đã nhập được nhị thiền. And it's very, very deep. Và nhập rất rất là sâu. To the point where there is a caravan of, he's sitting by a caravan of oxen pulling a lot of carts. Ở đó có một cái nhóm xe bò nó kéo được xe được bò kéo đi. 100 of them, 100 of these carts. Kinh nói là có 100 cái cổ xe như vậy. They drove by where the crown prince was sleeping. Họ đi ngang bên chỗ mà thái tử đang ngồi thiền đó. Okay, and you know I don't know you ever driven use oxen carts before. Mình thấy không biết cái vị có dùng cái xe bò chưa? Anyone? Không ai dùng xe bò hả? Okay, I no need for me to tell you. Không ai mà chưa xài xe bò thì nói cái vị kể làm cái gì? Me neither. Thầy cũng chưa dùng xe bò nữa. But I'm told, nhưng đừng thầy nói tôi kể lại. It's very noisy. So, he likes it. Bò nó ồn dễ sợ lắm. Okay, very noisy, much noisier than small dragons. Nó la hét sùm. And then there of course is a cart rolling, the cart wheels rolling on the ground. Rồi có cái xe nó ồn ào đó. And they drove by, the 100 of these cars drove by, went by the crown prince, and he didn't even know. Mà họ đi ngang như vậy thái tử không biết luôn nữa. That's how deep his samadhi level was. His samadhi was. Lúc đó mà ngài nhập cái định đó, nhị thiền tụng nó sâu như vậy đó. Even at second dhyana, at a deeper level second dhyana, you cannot hear anything. Mặc dầu quý vị mới có nhị thiền thôi mà nhập cái định mà nhị thiền mà nó sâu á, quý vị không biết gì hết, không biết trời trăng vậy. You don't know anything. Okay. Your mind, why? What does it mean? Nghĩa là sao? You see, you're listening to my instructional talk right now. Quý vị bây giờ đang nghe thầy nói pháp. And you get distracted by a certain thing that keeps making noises for 55 minutes now. Okay? Và ai cũng vừa một tai thì nghe, một mắt thì nhìn một cái chút gì đó nó có nhúc nhích và la hét sòm cả 55 phút rồi. Right? Yes or no? Your ears listen, but then your eyes are following something else. Tai thì nghe mà mắt thì đang nhìn cái chỗ khác. Nó đang nhúc nhích và la hét. Yes? Okay. So what does it mean? It means that as your sense organs are picking up external data. Tại vì có nghĩa là khi mà quý vị đang nghe đó, okay, dùng những cái giác quan cái gì mà thu thập vào cái ngoại cảnh đó. Your mind processes it. That's what you follow. You follow the source of the noise. Bởi vậy chứng minh cho quý vị thấy là quý vị vì cái âm thanh đó quý vị chạy theo âm thanh đó.
Your mind processes the sound. Óc quý vị đó, nó chạy theo cái âm thanh và nó phân tích cái âm thanh đó. Yes? And you're wondering, is he hungry, or is he in pain, or do they beat him up or something? You know, what is he trying to tell us? Mình ngồi mình nghe mình thắc mắc, tại sao nó có đói không, nó có lạnh không, cái cặp vợ chồng nó có đánh hành hạ nó không? Okay, you hear so many stories on the news nowadays, and when the parents put their children in cardboard boxes for years. Nghe nói bây giờ nghe dễ sợ lắm, có người cha mẹ mà nuôi con mình trong cái thùng giấy luôn nữa, cả mấy năm trời liên tiếp. You know that? You heard that? This couple here bought a piece of land somewhere in Texas, not in California, mind you. We Californians are very civilized. Tiểu bang Texas gì đó. Họ mua, ông cặp vợ chồng mua mảnh đất. And they had no house built, no running water, no sewage. Ở chỗ đó nó không có nước, không có điện, no electricity, no gas, okay? Không có điện, không có gas, không có nước, không có cầu cống. And they lived there for 2 years like that. Và gia đình ở như vậy. Okay? They bought a camper, mua cái nhà xe nhà. And that's where they put all the cats. There are 20 cats there. Mấy con mèo thì ở trong cái camper. Okay? They put the cats in the camper, and their family lives under cardboard boxes. Rồi họ sống với nhau trong thùng giấy for 3 years, 3 năm trời. Okay? Only in Texas. Tiểu bang nó cao bồi nó như vậy đó. In California, never, right? We feed our children. Never mind. Just kidding. For our Texas followers, peace to you. Anyway, so your mind processes external data constantly. Thành cái óc quý vị nó luôn làm việc, tại vì cái giác quan quý vị nó đem những cái dữ kiện vào, thì óc quý vị nó tự động nó làm việc. Okay? It processes constantly. That's why your mind is never addressed. Thành cái óc quý vị nó không được nghỉ. And if you meditate, và khi quý vị, if the Prince Siddhartha, the young Buddha, was able to not notice the caravan going through by him, it's because his mind stopped processing external data. Thái tử Tất Đạt Đa mà cái nhóm bò đi ngang không biết rồi, tại vì cái óc đó, because the ears can still pick up the sound, cái tai đó vẫn nghe được cái âm thanh đó, but his mind did not process it anymore. Mặc dù cái tai nó nghe cái ồn ào của con bò, okay, nhưng để cái óc của thái tử đó không còn phân tích cái âm thanh đó nữa. That's why his mind was at rest. That's a proof right there. His mind was at rest. Chứng minh cái vị thấy là nhập định đó, là cái óc cái vị nó ngừng làm việc. When you enter samadhi, your mind stops functioning, stops working. That is why after you exit samadhi, it feels so blissful. Để sau khi cái vị xuất định, cảm thấy rất là khoái lạc. Okay? And that's why only through chan training can you experience those levels of bliss or pleasure. Thành bởi nhờ cái phương pháp thiền, quý vị mới có thể hưởng thụ được những cái khoái lạc của cái tinh thần của quý vị, the mental pleasures. Only through meditation. Chỉ qua thiền mới được thôi. Okay? And furthermore, in closing, và cuối cùng, thầy xin trước khi chấm dứt, thầy nhấn mạnh lại. Okay? The pleasure is more intense when you are depending on how deep you can enter your samadhi, how deep your samadhi is. Cái khoái lạc nó càng mãnh liệt hơn, tùy theo cái chiều sâu của cái định, cái nhập định càng sâu thì càng sung sướng hơn. And furthermore, not only the depth, also your level of samadhi, và cái trình độ định của quý vị. The higher it is,
Okay? Cái định nó càng cao. What is the difference between the higher different levels of higher samadhis? Cái định càng cao nghĩa là sao? Higher level samadhis, your mind is even more at rest. Định càng cao thì óc quý vị nó càng được nghỉ ngơi nhiều nữa, because it processes even fewer external data. Okay? Định càng cao có nghĩa là cái óc quý vị nó càng bớt phân tích nhiều cái dữ kiện bên ngoài hơn nữa. Does it make sense? Well, think about it. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Not, then let's stop here today, and you can go play with the boy. Yes. I had a question. Yes. Would it be cheating if we put earplugs in our head so we couldn't hear anything? Would that ruin the purpose of meditating? It's not necessary to do that, to plug your ears. Có người nói, it's a very good question. He says, what if we help ourselves a little by, let's say, plugging our ears, okay, so that we reduce our hearing. Có người khôn nó hỏi là khôn lắm, nói bây giờ mình có thể tự giúp mình bằng cách là mình bịt cái lỗ tai mình lại, okay, thì mình ít âm thanh hơn. Yes, does it help? Nó giúp hay là không giúp? Yes or no? Who says no? Don't what? He says now you can focus on the lack of sound. Not so. Được. What happens when you plug your ears? Your mind becomes louder. Sounds like speak from experience right there. Người nói cái óc mình nó ồn ào hơn nhiều. Có vẻ như người đã từng làm như vậy rồi. Okay, very good. What happened is that it doesn't matter. It doesn't come from your ears alone. Đâu phải chỉ cái âm thanh mới làm cái vị phiền đâu. Your mind grabs at any of the first thing that comes to it. Nó cái óc quý vị, bất cứ cái gì mà đầu tiên nó đưa tới là nó chụp ngay lập tức. Yes or no? Not just the sound, okay, but the sight. Như khi mình nghe, let's say you plug your ears and you watch him. Mấy cái vị bịt cái lỗ tai lại mình nhìn thằng nhóc đó, okay. Then you even more bothered. You say, what is he screaming about? Mình thắc mắc nó la cái gì vậy? Yes or no? Now it's even worse. Mà mình có mức you even more afflicted. Bịt tai nó càng phiền não hơn nữa, tại mình càng thắc mắc hơn nhiều. Okay? It's not about aiding. It's about letting go of the external data. Cái thiền là không phải là mình ngăn cản nó lại, mà nó tới, mình xả xuống. There's a huge difference. Let me stress it for you. Meditation is not about stopping the external data. Cái thiền không phải là ngăn cái âm thanh nó tới, hoặc là cái ngoại cảnh nó tới. It's about not attaching to it, not processing it. Cái thiền là quý vị không có dùng cái trí để mà tiếp xúc với cái ngoại cảnh, chứ không phải ngăn cản ngoại cảnh. So stopping contact with the exterior world is not that helpful. Thành mình ngừng cái sự tiếp xúc với ngoại cảnh đó, nó chả giúp gì cái thiền quý vị nhiều đâu. Okay. Then the next question someone asked me is that why is it you teach us to close your eyes? Người hỏi tiếp, có thể hỏi tiếp tại sao thầy dạy chúng tôi là nhắm mắt lại. Okay? Because you sleep better. Nhắm mắt thì dễ ngủ hơn.
And then you doze off. You say, wow, I feel so good today at the Chan class. Nhiều khi ngủ mà quên đau chân. Sometimes people get, they doze off and they forget about the leg pains. It didn't work for Xian Tong. Okay. Thank you, everyone. Let's go to lunch. Này, cái vị đi dùng chưa?